Xin chào các bạn. Na Uy, tên chính thức là Vương quốc Na Uy. Đây là một nhà nước quân chủ lập hiến đơn nhất nằm tại Bắc Âu, với tổng diện tích lên tới 385.207 km² và là nơi sinh sống của 5.389.000 người. Lãnh thổ Na Uy bao gồm phần lục địa có hình dáng thon dài. Nó có chung biên giới với Thụy Điển ở phía đông, với Phần Lan và Liên bang Nga ở phía đông bắc. Đảo Jan Mayen và quần đảo Svalbard là hai khu vực đặc biệt và đều là lãnh thổ không thể tách rời của vương quốc. Trong đó, Jan Mayen là hòn đảo không có người sinh sống. Nó là nơi duy nhất tại Na Uy có núi lửa hoạt động. Đó là núi lửa Beerenberg, với lần phun trào gần đây nhất là vào năm 1980. Còn quần đảo Svalbard, nó bị chi phối bởi các dãy núi và được bao phủ bởi các sông băng lớn, đặc biệt là ở phần phía đông của quần đảo, nơi các sông băng chiếm hơn 90% diện tích bề mặt. Ngoài ra, Na Uy còn tuyên bố chủ quyền với 3 khu vực ở Nam bán cầu, bao gồm đảo Bouvet nằm ở vùng cận Nam Cực. Đây là một lãnh thổ phụ thuộc và hầu hết được bao phủ bởi các sông băng. Hòn đảo này là một trong những nơi hẻo lánh nhất trên thế giới, nơi chỉ có hải cẩu và các loài chim sinh sống. Đảo Peter I, hòn đảo này bị chi phối bởi các sông băng và một ngọn núi lửa. Và vùng đất Queenmouth của Nam Cực nằm trong Hiệp ước Châu Nam Cực. Trái ngược với các khu vực đặc biệt, cả 3 khu vực này đều được gọi là Vinland và được định nghĩa là các vùng lãnh thổ thuộc chủ quyền của Na Uy. Nhưng không phải là một phần lãnh thổ không thể tách rời của quốc gia này. Nó nằm dưới sự kiểm soát của Na Uy, nhưng có thể nhường lại cho một quốc gia khác mà không vi phạm hiến pháp của vương quốc. Về phần lục địa, do các rào cản địa lý và các khu vực dân cư thường tách biệt với nhau, cho nên ngày 1 tháng 1 năm 2020, chính phủ Na Uy đã giảm số lượng các khu vực từ 19 khu vực xuống còn 11 khu vực hành chính. Trong đó, thủ đô của Na Uy là Oslo. Đây cũng chính là thành phố lớn nhất vương quốc. Tính đến năm 2020, dân số của thành phố này là 698.000 người. Trong thời đại Viking, khu vực này là một phần của Viken. Oslo được thành lập như một thành phố vào năm 1040, cuối triều đại Viking, với tên gọi là Oslo. Tuy nhiên, nghiên cứu khảo cổ học gần đây đã phát hiện ra các khu vực chôn cất người Cơ đốc giáo có niên đại 1.000 năm sau công nguyên. Thành phố trở thành thủ đô của Na Uy vào khoảng năm 1300 dưới thời vua Hakon V. Sau khi bị phá hủy bởi một trận hỏa hoạn vào cuối năm 1624, dưới triều đại vua Christian IV, thành phố đã được xây dựng lại, nhưng được chuyển về gần với pháo đài Akershus và được đặt tên là Christiania để vinh danh nhà vua. Tuy nhiên, địa điểm cũ ở phía đông sông Aker trở thành một vùng ngoại ô bên ngoài cổng thành với tên gọi là làng Oslo. Năm 1925, Oslo được chuyển tên cho toàn bộ thành phố, còn vùng ngoại ô được đổi tên thành Gamlebyen để tránh nhầm lẫn, nghĩa đen là phố cổ. Ngày nay, Oslo là trung tâm kinh tế và chính trị của Na Uy. Thành phố cũng là một trung tâm thương mại, ngân hàng, công nghiệp và vận tải biển của Na Uy. Nó cũng là một trung tâm quan trọng cho các ngành công nghiệp hàng hải và thương mại hàng hải ở châu Âu. Thành phố là nơi đặt trụ sở của nhiều công ty, nằm trong số các công ty vận tải biển, môi giới tàu biển và bảo hiểm hàng hải lớn nhất trên thế giới. Vào năm 2011, một cuộc khảo sát do ECA International thực hiện đã xếp Oslo là thành phố đắt đỏ thứ 2 trên thế giới về chi phí sinh hoạt sau Tokyo. Năm 2013, Oslo cùng với thành phố Melbourne của Australia là thành phố đắt đỏ thứ 4 trên thế giới, theo Economist Intelligence Unit. Nhìn chung, quang cảnh của lục địa Na Uy chủ yếu là đồi núi hiểm trở với hơn một nửa diện tích là núi và cao nguyên, được đặc trưng bởi dãy núi Scandinavia. Điểm cao nhất của dãy núi là đỉnh Galdhøpiggen, cao 2.469 m. Nó cũng là ngọn núi cao nhất của Na Uy và bán đảo Scandinavia. Mặc dù dãy Scandinavia không quá cao, nhưng sườn phía tây của nó đổ dốc xuống biển Bắc và biển Na Uy, khiến cảnh quan ở đây bị chia cắt mạnh mẽ với các thung lũng ven biển, vịnh hẹp, eo biển và đảo. Trong đó, Sognefjorden là vịnh hẹp sâu thứ 2 và là vịnh hẹp dài nhất thế giới. Nó có độ sâu tối đa lên tới 1.308 m. Chiều rộng trung bình của các nhánh chính của vịnh Sognefjorden là khoảng 4,5 km và trải dài 205 km từ đất liền ra tới đại dương. Còn Jaen là một đồng bằng dài 60 km và rộng 15 km. Đây là một khu vực nông nghiệp quan trọng của Tây Na Uy và là một trong những khu định cư dày đặc nhất. Ở phía đông Na Uy được đặc trưng bởi các ngọn núi cao và thung lũng ăn sâu vào núi có hình chữ U, chạy dọc theo hướng Bắc Nam và Tây Bắc Đông Nam. Khu vực xung quanh vịnh hẹp Oslo và về phía đông bắc có địa hình tương đối bằng phẳng, với những vùng đất được canh tác dày đặc biệt là Hedmarken, Toten, Hadeland và Ring Eriken. Mật độ dân cư ở vùng đồng bằng cũng cao nhất cả nước,
Trong đó, khoảng 40% dân số cả nước sống trong phạm vi 200 km từ thủ đô Oslo. Trước đây, phần lớn khu vực Oslo nằm dưới mực nước biển. Nhưng kể từ kỷ băng hà cuối cùng, mặt đất khu vực này đã được nâng lên đến 220 m. Và quá trình này vẫn tiếp tục diễn ra với tốc độ vài mm mỗi năm. Trong khi đồng bằng Jæren ở phía Tây chỉ nâng cao 10 m kể từ khi băng tan. Ở phía Bắc, dãy Scandinavia tạo thành biên giới tự nhiên giữa Na Uy và Thụy Điển. Nổi bật là cao nguyên Finnmarksvidda, nó có độ cao từ 200 đến 400 m, nhưng mang đặc trưng của khí hậu và thảm thực vật núi cao. Thổ nhưỡng ở đây rất phù hợp cho nông nghiệp, nhưng khí hậu lại chỉ thích hợp cho hoạt động chăn nuôi. Miền Bắc Na Uy còn được mệnh danh là vùng đất của mặt trời lúc nửa đêm, vì một phần lãnh thổ của vương quốc này nằm ở vòng Bắc Cực. Cho nên ở đây mặt trời không bao giờ lặn vào mùa hè. Ngược lại, vào mùa đông, nó cũng sẽ không có ánh sáng mặt trời trong suốt 24 giờ. Tại đây cũng nổi tiếng với hiện tượng cực quang. Đây là hiện tượng quang học được đặc trưng bởi các dải màu sắc của ánh sáng trên bầu trời về đêm. Nó được sinh ra do sự tương tác của các hạt mang điện, tích gió từ mặt trời và tầng khí quyển bên trên của hành tinh. Những dải sáng này liên tục chuyển động và thay đổi hình dáng, làm cho chúng trông giống như những dải lụa đầy màu sắc trên bầu trời. Hiện tượng này thường được quan sát thấy ở trên vòng Bắc Cực giữa cuối mùa thu và đầu mùa xuân. Và khu vực kéo dài từ quần đảo Lofoten chạy dọc theo bờ biển đến tận North Cape là vị trí tốt nhất trên trái đất để tận hưởng hiện tượng quang học này. Về khí hậu, mặc dù Na Uy có cùng vĩ độ với Alaska của Hoa Kỳ và Siberia của Liên bang Nga, nhưng quốc gia này có khí hậu ấm hơn nhờ dòng hải lưu Na Uy, phần mở rộng về phía đông bắc cùng dòng hải lưu Gulf Stream. Mỗi giây, nó mang theo 4 đến 5 triệu tấn nước ở vùng nhiệt đới vào các vùng duyên hải của quốc gia này. Dòng nước ấm này giữ cho các vịnh hẹp không bị đóng băng, thậm chí cả vùng Finnmark ở Bắc Cực. Kèm theo đó là các luồng gió Tây ôn đới mang theo không khí nóng tới đây, đặc biệt là trong mùa đông. Nhiệt độ trung bình hàng năm ở quần đảo Svalbard là âm 3,9 độ C, trong khi ở thủ đô Oslo là 7 độ C. Nhiệt độ cao nhất từng ghi nhận tại Na Uy là 35,6 độ C tại thị trấn Nesbyen, trong khi nhiệt độ thấp nhất từng ghi nhận là tại Karasok với âm 51,4 độ C. Na Uy là một trong những quốc gia ẩm ướt nhất châu Âu. Do ảnh hưởng của địa hình nên lượng mưa tại đây có sự khác biệt giữa phía đông và phía tây. Ở Tây Na Uy có khí hậu biển, với mùa hè tương đối mát mẻ, mùa đông ôn hòa và lượng mưa trung bình hàng năm vào khoảng 2.250 mm. Tại các vùng núi sát biển, lượng mưa có thể lên tới 5.000 mm mỗi năm. Tại Luroy ở miền trung Na Uy, nhận được lượng mưa là khoảng 3.066 mm mỗi năm. Qua tới phía đông của dãy núi Scandinavia, tại đây có khí hậu lục địa với mùa hè ấm áp và mùa đông lạnh giá, lượng mưa trung bình hàng năm giảm xuống chỉ còn 760 mm. Về sông ngòi, nhìn chung các con sông của Na Uy tương đối ngắn, độ dốc cao và có nhiều thác gành, nhưng nó lại có tiềm năng thủy điện lớn. Nhờ nguồn cung cấp nước từ tuyết và sông băng tan chảy trên núi cao, các nhà máy thủy điện tạo ra khoảng 98% sản lượng điện của Na Uy, nhiều hơn bất kỳ quốc gia nào trên thế giới. Con sông dài nhất tại vương quốc là sông Glomma, có chiều dài 623 km. Ở hạ lưu con sông, lưu lượng nước trung bình hàng năm là 728 mét khối trên giây, tương đương lưu lượng nước vào mùa khô của sông Hồng ở miền Bắc Việt Nam. Ngoài ra, Na Uy cũng có một vài sông băng còn sót lại từ thời kỳ băng hà, bao gồm sông Folgefonna, sông Hardanger Jokulen và sông Jostedal Esprin, là sông băng lớn nhất trên lục địa châu Âu. Theo chính phủ Na Uy, quốc gia này có khoảng 450.000 hồ nước lớn nhỏ, trong đó có 1.242 hồ có diện tích trên 1 km vuông. Hầu hết các hồ này đều dẹp và dài và chiếm khoảng 5% diện tích lãnh thổ Na Uy. Ngoài ra, Na Uy còn là vương quốc đang sở hữu đường bờ biển dài thứ 7 trên thế giới, lên tới 25.148 km và là quốc gia sở hữu số lượng đảo nhiều thứ hai thế giới, chỉ sau Thụy Điển, với 239.057 hòn đảo được chính phủ Na Uy công bố. Hệ động thực vật. Do lãnh thổ quốc gia này nằm ở phía Bắc, có khí hậu lạnh giá, cho nên thảm thực vật tương đối kém phát triển. Chỉ có 37% diện tích lãnh thổ được bao phủ bởi rừng, nhưng có khoảng một nửa trong số này là rừng sản xuất. Trong đó, ở khu vực ven biển phía nam và tây nam của Na Uy, rừng lá rụng chiếm ưu thế, bao gồm cây sồi, tân bì, cây phỉ, cây du và cây phong. Ở rừng phía đông và phía đông bắc, rừng lá kim chiếm ưu thế, chủ yếu là vân san và thông. Ở các khu vực cao nguyên và xa về phía bắc Na Uy, thảm thực vật chủ yếu là cây bụi và hoa dại. Nai sừng tấm, tuần lộc, chuột lemming, linh miêu và cáo là những loài động vật được tìm thấy trên khắp Na Uy. Bạn cũng có thể nhìn thấy những con sói ở vùng xa xôi nhất của miền đông Na Uy, gấu đen ở thung lũng Pasvik, gấu Bắc Cực ở Svalbard và thậm chí là bò xạ hươu, hậu duệ của kỷ băng hà cuối cùng ở Dovre. Ngắm cá voi là một hoạt động phổ biến ngoài khơi biển Vesterland.
Và Na Uy cũng sở hữu hai trong số những hòn đảo chìm lớn nhất thế giới là Ross và Runde. Về kinh tế, theo Quỹ tiền tệ, GDP năm 2020 của Na Uy giảm còn 362,01 tỷ USD, nhỉnh hơn so với 340,82 tỷ USD của Việt Nam. Nhưng Na Uy nằm trong số top những quốc gia có GDP bình quân đầu người cao nhất thế giới, với 67.176 USD và cao gấp 19 lần so với Việt Nam. Trong đó, doanh thu từ mỏ dầu chiếm gần 20% GDP quốc gia và đưa Na Uy trở thành nước xuất khẩu dầu lớn thứ 5 và xuất khẩu khí đốt lớn thứ 3 trên thế giới. Cũng nhờ những nguồn thu từ dầu mỏ, năm 1990, chính phủ Na Uy thành lập Quỹ hưu trí chính phủ Na Uy. Quỹ này được tài trợ từ nguồn thu thặng dư của lĩnh vực dầu mỏ, cho nên nó còn được gọi là Quỹ dầu mỏ. Hiện tại, nó có tài sản lên tới gần 1.367 tỷ USD, tức trung bình mỗi công dân Na Uy sở hữu 253.493 USD. Quỹ này hiện đầu tư vào 9.123 công ty tại 73 quốc gia trên 4 lĩnh vực, bao gồm cả Apple, Nestle, Microsoft và Samsung. Nó cũng nắm giữ 1,4% cổ phiếu được niêm yết trên toàn cầu. Quỹ đầu tư hưu trí chính phủ Na Uy trở thành quỹ đầu tư nhà nước lớn nhất trên thế giới. Về nhân khẩu học, những cư dân đầu tiên của Na Uy là người Sami, được cho là có nguồn gốc từ lục địa châu Âu và đã định cư tại khu vực này khoảng 8.000 đến 10.000 năm trước. Họ được biết đến với những bộ quần áo sặc sỡ và đàn tuần lộc khổng lồ. Ngày nay, những người Sami chủ yếu sống ở phía bắc đất nước với dân số khoảng 30 đến 40.000 người. Họ có quốc hội riêng với thủ đô Sami đặt tại Karasok, một thị trấn có dân số khoảng 3.000 người, nơi có nền văn hóa Sami phát triển mạnh mẽ. Chăn nuôi tuần lộc vẫn là trung tâm của nền văn hóa Sami, nó cung cấp thịt, lông và vận chuyển. Còn lại phần lớn dân cư hiện nay của Na Uy là sắc tộc Na Uy, chiếm 75,2% dân số. Đây là một nhóm dân tộc Bắc Đức tới miền Nam Na Uy, định cư từ khoảng 6.000 năm trước và sống phụ thuộc vào đánh bắt cá cũng như trồng trọt. Nhóm người này đạt đến đỉnh cao vào thời đại Viking. Họ nổi tiếng là những kẻ cướp biển, thương nhân và là nhà thám hiểm. Trong suốt thời đại Viking, từ năm 793 đến năm 1066 sau công nguyên, các chiến binh Bắc Âu thường xuyên đột kích vào quần đảo Anh, các bờ biển phía Tây châu Âu và thậm chí là cả nội địa Nga. Người Viking cũng thành lập thuộc địa ở Iceland và Greenland và khám phá bờ biển Bắc Mỹ, khu vực mà Leif Erikson gọi là Vinland, từ hơn 1.000 năm trước. Cho tới ngày nay, họ vẫn nổi tiếng là một quốc gia hàng hải, với việc sở hữu đội tàu buôn lớn thứ 6 trên thế giới với 1.412 tàu buôn thuộc sở hữu của Na Uy. Ngoài ra, 5 sắc tộc thiểu số được công nhận chính thức tại Vương quốc Na Uy, bao gồm người Romani, người Roma, người Do Thái, người Kaven và người Phần Lan. Người nhập cư hiện nay cũng chiếm khoảng 14,7% dân số Na Uy. Các nhóm nhập cư lớn nhất theo quốc gia đến từ Pakistan, Thụy Điển, Iraq, Somalia, Đan Mạch, Ba Lan và Việt Nam. Về ngôn ngữ, tiếng Na Uy là ngôn ngữ chính thức của quốc gia. Tuy nhiên, nó tồn tại dưới hai hình thức viết, bao gồm dạng Bokman và dạng Ninos. Cả hai cách viết đều được sử dụng chính thức như nhau trong hành chính công, trường học, nhà thờ và truyền hình. Nhưng Bokman lại được đại đa số người dân sử dụng, khoảng 85 đến 90% dân số. Ở trường trung học phổ thông và trường tiểu học, cả Bokman và Ninos đều được dạy và cho điểm. Học sinh sử dụng tiếng mẹ đẻ không phải là tiếng Na Uy có thể nộp đơn xin miễn đánh giá bằng ngôn ngữ thứ cấp. Trong đạo luật Sami cũng quy định rằng tiếng Na Uy và tiếng Sami là các ngôn ngữ bình đẳng ở Na Uy. Chúng được sử dụng trong một khu vực hành chính nhất định. Năm 1993, Na Uy cũng phê chuẩn Hiệp ước Ngôn ngữ Thiểu số châu Âu và sau đó, tiếng Kaven, tiếng Romanes và tiếng Romani đang bị đe dọa tuyệt chủng cũng đã được xác định là các ngôn ngữ thiểu số chính thức mà Na Uy có trách nhiệm duy trì và bảo tồn. Về tôn giáo, kể từ cuộc cải cách tôn giáo năm 1536, giáo hội Luther đã là tôn giáo thống trị ở Na Uy. Cho đến năm 2012, quốc gia Na Uy đã loại bỏ thuật ngữ nhà thờ nhà nước khỏi hiến pháp. Nhà thờ Na Uy có quyền tự bầu ra các lãnh đạo và độc lập về mặt tổ chức với nhà nước, nhưng vẫn phụ thuộc vào sự hỗ trợ tài chính từ ngân sách quốc gia. Tổ chức này đóng góp một vai trò quan trọng trong các nghi lễ rửa tội, xác nhận đám cưới và đám tang. Trước đó, các quan chức quốc hội bắt buộc phải là thành viên của nhà thờ Luther của Na Uy, và tối thiểu một nửa trong số bộ trưởng của chính phủ phải là thành viên của nhà thờ nhà nước. Giáo hội của các giáo sĩ Na Uy được coi là nhân viên của nhà nước. Các thành viên của gia đình hoàng gia bắt buộc phải là thành viên của nhà thờ Luther. Tính đến ngày 1 tháng 1 năm 2014, 74,9% dân số Na Uy là thành viên của nhà thờ Tin lành Luther Na Uy, còn 2,4% dân số theo giáo hội Công giáo. Ngoài ra, Hồi giáo cũng có được chỗ đứng ở Na Uy, chiếm khoảng 4% dân số, chủ yếu thông qua nhập cư.
Hiệp hội Đạo đức Con Người chiếm khoảng 1,7% dân số, còn lại là các tôn giáo khác và chủ nghĩa vô thần. Nhưng xã hội ngày càng thế tục hóa và một tỷ lệ lớn người Na Uy có xu hướng không tin vào bất kỳ vị thần nào. Trong cuộc thăm dò năm 2017, 46% người Na Uy trưởng thành trả lời rằng họ không tin vào Chúa và chỉ có 34% cho rằng họ tin vào Chúa. Vậy là chúng ta đã kết thúc hành trình khám phá Vương quốc Na Uy, một trong số những quốc gia thịnh vượng nhất trên thế giới. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.